sao Cbiz vạn người mê lại quyết thủ tiết thờ chồng, Lưu Tuyết Hoa khóc từ trẻ đến già. Làng giải trí Hoa ngữ có không ít sao nữ dù xinh đẹp, tài giỏi nhưng lại lận đận trong tình duyên. Nhiều người trong số họ còn phải đối mặt với cảnh quá bụa. Thay vì đi tìm tình yêu mới, những sao nữ này lại chọn cuộc sống quá bụa, thủ tiết thờ chồng khiến người hâm mộ vừa xót xa vừa nể phục. Lưu Tuyết Hoa. Lưu Tuyết Hoa sinh ra trong gia đình học thức, nhưng bà lại có đam mê đặc biệt với diễn xuất. Đó là lý do sau khi trưởng thành, bà chính thức gia nhập làng giải trí. Với vẻ đẹp trong trẻo thanh thuần cùng tài nhập vai xuất sắc, Lưu Tuyết Hoa lọt vào mắt xanh của Quỳnh Dao và trở thành nữ hoàng nước mắt với dòng sông Ly Biệt, người vợ câm, xóm vắng. Chẳng biết có phải vì khóc nhiều trên phim nên cuộc đời của Lưu Tuyết Hoa cũng bị ảnh hưởng hay không, mà bà chẳng may mắn trong tình duyên. Lưu Tuyết Hoa từng yêu Lưu Đức Khải để rồi bị phụ tình và mất luôn khả năng làm mẹ. Phải đến năm 40 tuổi, bà mới lên xe hoa với biên kịch Đặng Dục Côn. Bên nhau được 12 năm thì Đặng Dục Côn lại ra đi đầy bất ngờ.